các bạn nhé, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình này. Hôm nay mình sẽ tiếp tục làm chiếc xe 3 bánh chạy máy xăng này. Thì như trong video lần trước thì mình đã lắp xong cục máy này và bộ số lùi này, cũng như là số khỏe cho chiếc xe này rồi. Thì và phần nắp bệ chống rung này, lắp máy ở trên cái bệ chống rung rồi, 4 cái chân cao su nhá. Hôm nay thì mình sẽ thực hiện cái phần đó là lối trục các đăng từ bộ số vào bộ cầu này. Và để lối được cái trục các đăng từ đây này xuống dưới đây này thì mình sẽ cần phải có một số các cái khớp các đăng như thế này này. Đây là cái đuôi chuột để gắn ở đây này. Đó, cái này thụt thỏ. Đây là trục các đăng để gắn dưới này. Đây là trục gọi là khớp 360. Và một cái ống lối nhá. Đây là ống lối này. Đây là ống 34 này, dày 3 ly nhé. Thì đầu tiên mình sẽ tháo cái này ra. Tháo con ốc. Đây, ở trên đây là có cái rãnh này, để khớp với cái này.
Đây nhá, và sau khi mình đã gắn xong con máy này, hàn trục các đăng này, đấy, và đấu bộ dây điện nhé, thì là chiếc xe này nó thì đã có thể lổ máy và test thử này. Đấy, đây là con động cơ gắn trên bệ chống rung này, bình ắc quy đề này, và hệ cái phần dây điện nhé. Đây là bộ số đây, trục các đăng mình vừa mới hàn xong này. Đấy, giờ mình sẽ test lổ thử nhá. Đây là dây ga này.